Xin chào mọi người. Trong video kế tiếp lần này, chúng ta sẽ cùng nhau du hành về một vùng đất cổ xưa nằm ở phía nam Mesopotamia, ở giữa hai con sông Tigris và Euphrates, được biết tới là văn minh Lưỡng Hà thuộc miền nam trung tâm Iraq ngày nay. Đó là vùng đất ngự trị những sa mạc khô cằn khắc nghiệt, không có đá, không có gỗ, không có kim loại. Nhưng chính trong hoàn cảnh khắc nghiệt ấy, trước khi có kim tự tháp Ai Cập, trước khi có các hoàng đế Trung Hoa, trước cả kinh thánh, đã xuất hiện những con người lần đầu tiên học cách xây dựng nền văn minh sớm nhất được biết đến, đó chính là người Sumer. Bây giờ để bắt đầu video, chúng ta sẽ khởi đầu bằng tìm hiểu nguồn gốc người Sumer. Đầu tiên, chúng ta cần phải làm rõ, trong suốt hơn 2.000 năm, người Sumer hoàn toàn biến mất khỏi ký ức của nhân loại. Không một văn bản Hy Lạp hay La Mã nào nhắc đến họ, trong Kinh Thánh, nếu có thì chỉ là những dấu vết mờ nhạt và gây tranh cãi. Ngay cả các học giả châu Âu đầu thế kỷ 19 khi bắt đầu khai quật Lưỡng Hà cũng không hề biết rằng đã từng tồn tại một dân tộc mang tên Sumer. Phải đến khi giới khảo cổ học hiện đại bắt tay giải mã chữ hình nêm khiến làm rõ những khám phá về sự tồn tại của người Sumer. Điều này đã làm thay đổi hoàn toàn hiểu biết của con người về lịch sử cận đông cổ đại và bắt đầu nghiêm túc tìm hiểu người Sumer. Nói về nguồn gốc chủng tộc của người Sumer, cho đến nay vẫn là một vấn đề chưa thể xác định dứt khoát. Hầu hết các nhà sử học đều khẳng định người Sumer không phải là dân Semitic, ngôn ngữ cũng hoàn toàn khác với ngôn ngữ của người Akkad, Babylon hay Assyria. Do đó, giả thuyết cho rằng người Sumer di cư từ một vùng xa xôi nào đó đã từng được đặt ra, nhưng không có bằng chứng khảo cổ hay văn bản nào đủ chắc chắn để xác nhận. Xét trên tư liệu hiện có, người Sumer đã xuất hiện trong lịch sử như một cộng đồng đã hoàn chỉnh, chứ không phải là kết quả của một quá trình hình thành được ghi chép rõ ràng. Nhiều nhà sử học đang đặt giả thuyết có khả năng người Sumer là một dân tộc Bắc Phi di cư từ vùng sa mạc Sahara xanh vào Trung Đông và chịu trách nhiệm cho sự lan rộng của nông nghiệp ở Trung Đông. Tuy vậy, đã có các bằng chứng trái ngược cho thấy sự phát triển nền nông nghiệp đầu tiên lại có nguồn gốc từ Lưỡng Hà, chứ không phải là từ một quá trình du nhập. Ngoài ra, một số học giả cũng liên hệ người Sumer với người Hurrian và người Urartian và cho rằng vùng Caucasus ở miền nam nước Nga mới chính là quê hương của họ. Tuy nhiên, hiện nay điều này vẫn chưa được chấp nhận rộng rãi. Một điều có thể khẳng định chắc chắn, người Sumer đã hiện diện tại miền nam Mesopotamia ít nhất trong thời kỳ đồ đồng đá và đầu thời kỳ đồ đồng giữa thiên niên kỷ thứ 5 và thứ 4 trước công nguyên. Trong giai đoạn tiền sử này, họ đã đặt nền móng cho một hình thức tổ chức xã hội hoàn toàn mới. Không giống các cộng đồng du mục hay bán du mục, người Sumer sớm định cư lâu dài, xây dựng làng mạc rồi tiến tới hình thành các trung tâm đô thị. Từ đó, các thành bang như Uruk, Lagas và Nippur lần lượt xuất hiện, đánh dấu bước chuyển căn bản từ xã hội tiền sử sang xã hội văn minh. Yếu tố quyết định cho sự định cư lâu dài này của người Sumer đó chính là thủy lợi. Những con sông của miền nam Mesopotamia mang phù sa màu mỡ được người Sumer đào kênh, đắp đập, chia nước. Chính nhu cầu tổ chức xây dựng thủy lợi buộc con người phải hợp tác với nhau đã sinh ra nhà nước, luật lệ và bộ máy quản lý, tạo ra những nền móng căn bản để tiến tới các thành bang hùng mạnh. Tiếp theo, một trong những di sản vĩ đại của người Sumer đó là chữ viết. Ban đầu chỉ là những ký hiệu để ghi chép lúa thóc, gia súc và thuế má. Chữ hình nêm dần phát triển thành hệ thống ghi ngôn ngữ hoàn chỉnh. Nhờ chữ viết, luật pháp, thư từ, hợp đồng, thần thoại và văn học đều được ghi lại. Có thể nói, nhờ người Sumer, lịch sử thành văn của nhân loại chính thức bắt đầu. Người Sumer cũng là những nhà lập pháp sớm nhất. Họ tin rằng mọi tranh chấp cần được giải quyết bằng văn bản, chứ không phải bằng bạo lực hay tùy tiện. Luật lệ phải được ghi đen trên trắng để cả vua lẫn dân đều bị ràng buộc. Đây là một bước tiến lớn trong tư duy chính trị và pháp lý của con người. Về mặt tôn giáo, người Sumer thờ đa thần và họ có vô số thần nhỏ. Mỗi thành bang Sumer đều có những vị thần bảo hộ riêng phù hợp với hoàn cảnh và nhu cầu thờ phụng của họ. Mối quan hệ giữa con người với thần linh cũng mang tính hợp đồng hơn là sùng bái mù quáng. Con người dâng lễ, thực hiện nghi lễ và tuân thủ luật lệ với hy vọng các vị thần sẽ bảo vệ cho sự ổn định của trật tự thế giới không bị phá vỡ, bất kể sự bảo vệ ấy có tàn nhẫn đến đâu. Những vị thần này được gọi là Anunnaki, là một tập thể thần linh có quyền lực tối cao đến từ một nơi gọi là Nibiru. Vị thần đế của hệ thống thần linh Sumer là An, vị thần bầu trời, hiện thân của quyền lực tối thượng và trật tự vũ trụ. Tuy An được xem là vị thần tối cao về mặt danh nghĩa, nhưng trong thực tế, ông ít can thiệp trực tiếp vào đời sống con người. Vai trò điều hành thế giới thần linh và nhân gian phần lớn được chuyển sang Enlil, thần gió và không khí, là vị thần nắm giữ quyền quyết định vận mệnh các thành bang. Một trong những vị thần quan trọng nhất khác là Enki, thần nước ngọt, trí tuệ và sáng tạo. Enki thường xuất hiện trong các thần thoại như một vị thần bảo trợ cho con người, mang tri thức, kỹ thuật và phép tắc đến cho xã hội. Enki đại diện cho mặt lý trí và linh hoạt của thần linh Sumer, đối lập với quyền lực nghiêm khắc và đôi khi tàn nhẫn của Enlil.
Bên cạnh các vị thần nam, còn có một thần nữ là bà Inanna, nữ thần tình yêu, sinh sản và chiến tranh. Inanna là một trong những hình tượng phức tạp và sinh động nhất của tôn giáo Sumer. Bà vừa là biểu tượng của sức sống, dục tính và sự phồn thịnh, vừa là hiện thân của bạo lực, tham vọng và xung đột. Càng về sau, các vị thần Anunnaki dần rời khỏi tầng cao của vũ trụ thần linh để gắn nhiều hơn với cõi âm. Trong nhiều văn bản muộn, họ trở thành các thẩm phán của thế giới bên kia, phục vụ dưới quyền nữ thần Ereshkigal. Nói về cõi âm, người Sumer không hề tin vào sự cứu rỗi sau cái chết. Trong quan niệm của họ, cái chết là số phận không thể tránh. Sau khi chết, tất cả mọi người, bất kể địa vị hay công lao, đều xuống một cõi âm u và buồn bã. Không có phần thưởng vĩnh cửu cho người công chính, cũng không có sự trừng phạt đời đời cho kẻ ác. Chính vì vậy, đời sống trần thế mới là nơi duy nhất để con người tìm kiếm danh dự, thành công và ý nghĩa. Trong các luận án nghiên cứu, rất nhiều chuyên gia lầm tưởng người Sumer là một dân tộc thống nhất đang hình thành quốc gia, nhưng không phải. Ngay từ đầu, các thành bang của người Sumer như Uruk, Lagas, Umma hay Nippur đều rất độc lập. Mỗi thành bang có vua, thần bảo hộ và lợi ích riêng. Trong thời kỳ hưng thịnh, các thành bang đều có sự hòa thuận, luôn thúc đẩy sáng tạo và cạnh tranh phát triển. Nhưng về lâu dài, các thành bang liên tục xung đột vì đất đai, nguồn nước và ảnh hưởng chính trị, làm tiêu hao nhân lực và tài nguyên. Họ luôn đối mặt thường xuyên ở trong tình trạng nội chiến và hiếm khi duy trì được sự ổn định lâu dài. Song song với sự chia rẽ nội bộ là áp lực từ bên ngoài. Từ cuối thiên niên kỷ thứ 3 trước công nguyên, các nhóm người Semitic nói tiếng Akkad ngày càng gia tăng ảnh hưởng tại Mesopotamia. Dưới thời Sargon, người Akkad trỗi dậy thành một thế lực hùng mạnh, đã tổ chức một cuộc chinh phục quân sự với người Sumer. Từ đây, người Sumer bị đặt dưới quyền cai trị của người Akkad. Tuy vậy, văn hóa và ngôn ngữ của họ vẫn tiếp tục được sử dụng trong hành chính và tôn giáo. Một yếu tố quan trọng trong sự suy tàn của người Sumer đó là sự phụ thuộc hoàn toàn vào thủy lợi. Qua nhiều thế kỷ canh tác liên tục, đất đai dần bị nhiễm mặn do tưới tiêu không hợp lý và khí hậu khô hạn. Năng suất nông nghiệp giảm sút, kéo theo khủng hoảng lương thực và bất ổn xã hội. Đây có thể được coi là một trong những nguyên nhân âm thầm nhưng mang tính cấu trúc làm suy yếu nền tảng vật chất của văn minh Sumer. Sự sụp đổ của văn minh Sumer cũng được phản ánh trong đời sống tinh thần và văn học. Các văn bản muộn của người Sumer đã dành cho và các trung tâm lớn khác tràn ngập những bài than khóc. Trong những lời than ấy, người Sumer không chỉ khóc cho thành phố mà còn cho chính trật tự thế giới đang tan vỡ. Các thần linh từng là chỗ dựa tinh thần, giờ đây được mô tả như đã quay lưng lại với con người. Tới đầu thiên niên kỷ thứ 2 trước công nguyên, triều đại Ba sụp đổ dưới sức ép của các cuộc xâm nhập từ người Amorite và Elam. Từ thời điểm đó, người Sumer không còn tồn tại như một thực thể chính trị độc lập. Ngôn ngữ Sumer dần biến mất khỏi đời sống thường nhật, bị thay thế bởi tiếng Akkad. Tuy nhiên, cần lưu ý rằng sự biến mất này không đồng nghĩa với việc Sumer bị xóa sổ hoàn toàn. Trái lại, di sản của người Sumer tiếp tục sống trong các nền văn minh kế tiếp. Chữ viết, luật pháp, thần thoại, nghi lễ và truyền thống học thuật của Sumer vẫn được người Akkad, Babylon và Assyria tiếp nhận và phát triển. Tiếng Sumer trở thành ngôn ngữ học thuật và tôn giáo, tương tự vai trò của tiếng Latin ở châu Âu Trung Cổ. Có thể nói, người Sumer có thể đã biến mất khỏi lịch sử nhưng không bao giờ biến mất khỏi sự phát triển của văn minh nhân loại.